Đào đường hầm xuyên biển ư? Đó là một công việc khó nhọc nhưng cũng đầy thú vị. Hãy tưởng tượng mà xem, trên đầu chúng ta là hàng triệu tấn nước, là cá mập, là tàu sân bay lướt qua, còn chúng ta thì đang ngồi trong một cái ống giữa lòng đất và di chuyển vèo vèo. Cảm giác đó vừa phê lại vừa run phải không nào? Thế nhưng để có được kỳ tích này, nhân loại đã phải đánh đổ bằng mồ hôi, máu và những bộ óc siêu việt suốt hàng trăm năm trời. Hãy cùng tìm hiểu xem công nghệ này nó ảo diệu đến mức nào, và đặc biệt là câu chuyện về đường hầm xuyên eo biển Manx, một kỳ quan mà người ta gọi là cuộc hôn nhân xuyên đại dương của Anh và Pháp. Nói về cái chuyện đào đường hầm dưới nước nói chung thì đầu tiên chúng ta phải hiểu rằng không có một công thức chung nào cả. Tùy vào túi tiền của chủ đầu tư, tùy vào độ nông sâu của mặt nước và cái nền đất bên dưới là đá tảng hay bùn lầy mà các kỹ sư sẽ chọn những vũ khí cho phù hợp. Chiêu đầu tiên đó là rất thủ công nhưng lại cực kỳ hiệu quả, gọi là ống chìm. Thay vì hì hục đào bới dưới đáy biển tối tăm, người ta xây sẵn những đoạn hầm khổng lồ bằng bê tông cốt thép ngay trên đất liền. Những đoạn hầm này to như cái nhà cao tầng nằm ngang. Sau khi đúc xong, người ta bịt kín hai đầu lại để nó nổi lềnh bềnh như một chiếc thuyền, rồi dùng tàu kéo lôi ra giữa biển. Ở đáy biển, người ta đã cho máy xúc nạo vét sẵn một cái rãnh dài hun hút. Khi các đoạn đường hầm này đã nằm đúng vị trí, các kỹ sư sẽ bắt đầu cho nước vào trong để nó từ từ chìm xuống đúng vào cái rãnh kia. Cái hay nhất ở đây là công đoạn nối những đoạn hầm lại với nhau. Người ta sử dụng những vòng đệm cao su khổng lồ và tận dụng chính áp suất kinh hồn của nước biển để ép chặt các mối nối lại, khiến cho nước không thể lọt vào được bất kỳ giọt nào. Khi các đoạn đã dính chặt, người ta mới hút hết nước bên trong ra. Thế là chúng ta có một cái ống khô ráo chạy xuyên dưới lòng biển. Phương pháp này thì ăn chắc mặc bền, nhưng khổ nỗi là chỉ làm được ở những chỗ nước nông và sóng yên biển lặng, chứ ra giữa đại dương thì chịu. Thế rồi, nếu gặp chỗ nước sâu hơn hoặc đất đá cứng thì sao? Lúc này người ta phải dùng đến cái gọi là khiên đào hầm. Đây là một phát minh cực kỳ thú vị mà nó bắt nguồn từ thiên nhiên. Ngày xưa có một ông kỹ sư tên là Mark Brunel. Ông này mới ngồi quan sát một con hà biển đang đục khoét miếng gỗ tàu. Ông thấy những con hà biển này có cái vỏ rất cứng ở đầu để bảo vệ nó khỏi bị gỗ ép nát khi đang đào. Thế là ông ấy nghĩ ra ý tưởng chế ra một cái khung thép khổng lồ gọi là khiên đào. Khiên đào này giống như một cái lồng bảo vệ, công nhân đứng bên trong đó mà đào đất phía trước mặt. Đào đến đâu cái khiên tiến lên đến đấy, rồi ngay lập tức người ta xây vỏ hầm bằng gạch hoặc bê tông ở phía sau để giữ cho đất không sập xuống. Chính nhờ cách thức này mà đường hầm đầu tiên dưới sông Thêm ở London đã được hình thành, dù lúc đó vất vả và nguy hiểm vô cùng. Nhưng tất cả những điều trên vẫn chưa là gì so với con quái vật thực sự của thời hiện đại. Nó là máy đào hầm TBM. Nếu bạn nhìn thấy cái máy này ngoài đời, chắc chắn bạn sẽ phải thốt lên bởi vì nó quá to, quá dài và quá nặng. Nó giống như một con tàu vũ trụ nhưng mà đang chạy dưới lòng đất. Ở đầu máy là một cái bánh cắt khổng lồ với những lưỡi dao bằng hợp kim siêu cứng. Nó vừa quay vừa nghiền nát mọi thứ từ đất sét đến đá tảng. Đất đá phía sau khi bị nghiền nát sẽ được băng chuyền đưa thẳng ra, còn cái máy cứ thế lầm lũi tiến lên phía trước. Cái hay nhất của máy TBM đó là nó không chỉ đào, mà nó còn tự động lắp ghép luôn các tấm vỏ hầm bằng bê tông cực kỳ chính xác. Đào đến đâu, hầm hình thành đến đó, đẹp như tranh vẽ, không khác gì đào metro ở trên cạn. Đây chính là vũ khí hạng nặng đã khuất phục eo biển Manx mà chúng ta chuẩn bị nói ở dưới đây. Bây giờ, hãy cùng quay về những năm 80 của thế kỷ trước để chứng kiến một trong những dự án điên rồ nhất lịch sử nhân loại. Bạn biết đấy, nước Anh là một hòn đảo và từ bao đời, người Anh luôn tự hào về sự cô lập của mình nhờ eo biển Manx rộng mênh mông. Nhưng đến một ngày, cả Anh và Pháp đều nhận ra rằng nếu cứ đi phà mãi thì quá chậm, mà buôn bán giao thương thì cần phải nhanh. Thế là họ quyết định làm một việc mà trước đó ai cũng bảo là không tưởng: đào một con đường hầm nối liền hai quốc gia. Đây không chỉ là câu chuyện kỹ thuật mà là chuyện danh dự, là cuộc đua xem ai giỏi hơn và ai bền bỉ hơn. Cái khó đầu tiên không phải là thiếu tiền, dù nó ngốn tới 15 tỷ đô thời đó, mà cái khó là chọn chỗ nào để đào. Hãy tưởng tượng cái đáy của biển Manx nó không phẳng lì, nó lồi lõm, chỗ thì bùn nhão, chỗ thì đá cứng như kim cương. Các kỹ sư đã phải mất bao nhiêu công sức để thăm dò địa chất và họ đã tìm thấy một kho báu thực sự. Đó là một lớp đá được gọi là phấn sét. Lớp đá này rất lạ, nó vừa mềm đủ để máy đào có thể lướt qua nhanh chóng, nhưng nó lại có tính chất chống thấm nước cực kỳ tốt, gần như không cho nước biển rò rỉ vào. Nó giống như một tầng hầm tự nhiên nằm sâu dưới đáy biển. Các kỹ sư hiểu rằng nếu giữ cho mũi khoan chạy đúng trong lớp phấn sét này, họ sẽ chiến thắng.
Còn nếu lỡ tay đào chệch lên trên cặp nước hoặc chệch xuống cặp đá cứng thì coi như xong phim. Thế là cuộc chiến bắt đầu. Hai bên Anh và Pháp mỗi bên tung ra đội quân tinh nhuệ nhất của mình với tổng cộng 11 máy đào hầm hiện đại TBM. Phía Anh bắt đầu đào từ vách đá Dover huyền thoại, còn phía Pháp bắt đầu từ Stuttgart. Hàng ngàn công nhân đã làm việc suốt ngày suốt đêm dưới lòng đất, tiếng máy móc gầm rú, bụi bặm mịt mù, nhưng tất cả đều hướng về một mục tiêu, đó là gặp nhau ở giữa biển. Tuy nhiên, dù cùng đào một con hầm nhưng hai bên cũng gặp những cái khó khác nhau. Phía Anh thì gặp may mắn, đó là lớp đá ổn định hơn nên họ đào rất nhanh, có lúc đạt kỷ lục thế giới về tốc độ. Còn phía Pháp thì khổ hơn nhiều, địa chất bên đó nứt nẻ, nước biển thì cứ trực chờ phun vào. Vì thế, máy của Pháp phải được thiết kế giống như một chiếc tàu ngầm, có khả năng chịu được áp suất nước cực kỳ lớn để bảo vệ những người công nhân ở phía trong. Nói đến đây thì không thể không nhắc đến một vấn đề cực kỳ căng thẳng, đó là công đoạn định vị. Hai cái máy đào từ hai bờ đại dương cách nhau 50 cây số, mù tịt không thấy ánh sáng mặt trời, xung quanh toàn là đất đá. Làm sao khi gặp nhau ở giữa biển, chúng lại không đi lệch nhau? Nếu chỉ cần lệch một góc nhỏ thôi, hai bên sẽ sượt qua nhau và lúc đó đúng là thảm họa. Để giải quyết việc này, các kỹ sư đã phải dùng đến những công nghệ xịn nhất thời đó, đó là định vị vệ tinh GPS và tia laser dẫn đường. Họ đo đạc từng mm, tính toán từng sự dịch chuyển nhỏ nhất của vỏ trái đất, căng thẳng đến mức mà khi hai đầu hầm chỉ còn cách nhau vài mét, tất cả đều nín thở. Và rồi cái ngày định mệnh, ngày 1 tháng 12 năm 1990 cũng đến. Một lỗ khoan nhỏ được đục thông từ phía Anh sang Pháp. Hai người công nhân, một người Anh và một người Pháp, đã thò tay qua cái lỗ nhỏ đó để bắt tay nhau. Và bạn có biết được rằng họ lệch nhau bao nhiêu không? Chỉ có 35 cm mà thôi. Một con số quá nhỏ bé so với quãng đường 50 cây số dưới đáy biển. Lúc đó cả thế giới vỡ òa vì người ta hiểu rằng từ nay trở đi, nước Anh không còn là một hòn đảo cô đơn nữa. Cái bắt tay đó không chỉ nối liền hai con hầm mà còn nối liền hai nền văn hóa, hai dân tộc vốn có nhiều duyên nợ. Nhưng đào xong rồi thì cấu trúc của nó như thế nào cho an toàn? Các kỹ sư không chỉ đào một cái ống to tướng rồi cho tàu chạy, vì như thế rất nguy hiểm, không có phương án khác. Và ở đây họ có hai đường hầm chính nằm ở hai bên để tàu chạy đi và chạy về. Ở giữa là một đường hầm dịch vụ nhỏ hơn. Đường hầm ở giữa này rất quan trọng, vừa là nơi để công nhân ra vào bảo trì, vừa là hệ thống thông gió và quan trọng nhất, nó chính là đường thoát hiểm. Nếu chẳng may một đoàn tàu gặp sự cố ở hầm chính, hành khách chỉ việc đi qua những cánh cửa nối sang hầm dịch vụ an toàn. Thực tế chứng minh thiết kế này là quá tuyệt vời khi có một vài vụ cháy nhỏ xảy ra. Nhờ hầm dịch vụ này mà không ai thiệt mạng cả. Nói về những con số xung quanh dự án này thì đúng là choáng váng. Bạn có biết được rằng lượng đất đá mà họ đào ra nhiều đến mức nào hay không? Người ta tính toán rằng nó đủ để xây dựng được một tòa kim tự tháp vĩ đại. Phía Anh họ không biết đổ cái đống đất này đi đâu cho hết. Thế là họ nảy ra một ý tưởng, đổ luôn ra biển cạnh vách đá Dover để lấn biển. Kết quả là họ tạo ra một công viên rộng 30 ha và dân tình bây giờ vẫn đi dạo mà có khi không biết dưới chân mình chính là đống đất đá cũ dưới lòng hầm. Còn phía Pháp thì họ đem đất đi san lấp mặt bằng để xây dựng các khu đô thị mới. Một chi tiết nữa đó là số phận của những con quái vật TBM sau khi hoàn thành nhiệm vụ. Sau khi hai bên đã thông hầm, những cái máy khổng lồ này coi như xong việc. Phía Pháp thì họ tháo dỡ máy này từng mảnh rồi mang lên mặt đất để tái chế. Nhưng phía Anh thì họ lại làm một việc cực kỳ thực dụng. Họ thấy rằng chi phí để tháo dỡ và đưa những cái máy hạng nặng này lên mặt đất còn đắt hơn cả giá trị còn lại. Thế là các kỹ sư Anh đã cho con máy này đào ngoặt xuống đáy hầm một đoạn sâu rồi để nó nằm yên ở đó mãi mãi. Họ đổ bê tông bịt kín lại, biến nó trở thành một phần của nền móng. Vậy nên các bạn sau này mà có đi qua đường hầm xuyên eo biển Manx, hãy nhớ rằng có một cái máy đang nằm ngủ yên ngay dưới chân mình. Nhìn lại toàn bộ dự án, chúng ta thấy được tầm vóc vĩ đại của con người. Để làm được cái hầm này, người ta đã phải dùng đến hơn 13.000 công nhân và kỹ sư làm việc ròng rã suốt hơn 7 năm trời. Có những lúc dự án tưởng như phá sản, nhưng cũng có những giai đoạn mà hy vọng đã bùng lên. Ngày nay, đường hầm xuyên eo biển Manx không chỉ là một công trình giao thông, nó là một biểu tượng của hòa bình và sự hợp tác. Đến đây thì nhiều người lại thắc mắc, đó là nếu làm hầm xuyên eo biển như vậy, tại sao không làm luôn một cái hầm xuyên Đại Tây Dương đi từ Mỹ sang Anh luôn cho nó rực rỡ? Nghe cũng rất là hợp lý, nhưng thực tế thì chuyện đó là chuyện không tưởng ở thời điểm này. Eo biển Manx chỉ sâu trung bình khoảng 45 đến 60 mét, còn đại dương thì nó sâu hàng ngàn mét. Ở độ sâu đó, áp suất nước khủng khiếp. Chưa kể đến những vấn đề khác, đó là đáy đại dương còn có núi lửa, có các rãnh sâu và các mảng kiến tạo luôn dịch chuyển. Chỉ cần một trận động đất nhẹ thôi là cái hầm dài hàng ngàn cây số đó sẽ gãy đôi ngay lập tức. Và cuối cùng chính là câu chuyện tiền nong.
Vậy nên, đường hầm xuyên eo biển Manx vẫn sẽ là một vị vua trong giới hầm xuyên biển trong một thời gian nữa. Nó dạy cho chúng ta một bài học rằng, thiên nhiên dù có hùng vĩ và đáng sợ đến đâu, nếu con người biết quan sát, như cách quan sát con hà biển, biết tính toán khoa học và quan trọng nhất là biết đồng lòng với nhau, thì không có cái vực thẳm nào là không thể vượt qua, không có cái lòng đất nào là không thể chinh phục. Cảm ơn, nếu thấy hay, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.